Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Trong cuộc sống hàng ngày, bạn đã bao giờ bắt gặp những tình huống quái dị khiến bạn phải rùng mình chưa? Bạn sẽ phải khóc thét khi thấy một người gãi mắt của mình bằng cách thọc ngón tay thẳng vào mắt, hay con cá mất đầu cứ bơi đến gần bạn. Không ít các điều quái dị vẫn còn đang diễn ra xung quanh mà chúng ta không hề biết, nhưng chúng lại được camera ghi lại và được chia sẻ rộng rãi trên các diễn đàn. Hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá 25 điều quái dị mà bạn chưa bao giờ nhìn thấy trước đây nhé. Giao pizza. Việc giao pizza sẽ không có gì để nói nếu địa chỉ giao hàng không phải dưới nắp cống. Thật khó nghĩ xem ai lại đặt giao xuống dưới đó. Chẳng lẽ anh chàng ninja rồ Mikey đang order pizza chăng? Nặng mụn. Một ngày đẹp trời, người đàn ông này đã phát hiện trên đầu mình nổi lên một cục mụn. Vì đầu mụn khá nhỏ nên anh ta đã quyết định nặn nó ra. Tuy nhiên, từ một lỗ mụn nhỏ ấy, nó là nặn ra được phần nhân bên trong, to bằng đầu đũa luôn các bạn à. Lối đi cho người khuyết tật. Đối với những người phải ngồi xe lăn, việc khó khăn nhất họ phải làm đó là leo lên các bậc thềm. Họ chỉ có thể lên nếu nó được thiết kế thêm phần dốc và phải có người khác giúp sức. Thế nhưng một khách sạn ở London đã có một phát minh táo bạo, đó là một thang máy cho những người có vấn đề về chân. Với nó, những người khuyết tật sẽ không cần nhờ ai vẫn có thể lên được bậc thềm cao một cách dễ dàng. Một sự sáng tạo thật đáng nể. Gãi mắt. Khi mắt bị ngứa, đa phần chúng ta đều dùng tay để dụi mắt. Thế nhưng cô nàng này lại không. Thay vì dụi, cô ta lại đưa thẳng ngón tay của mình vào trong phòng mi mắt gãi. Cảnh tượng này có lẽ sẽ khiến nhiều người phải khóc thét khi mới thấy lần đầu. Cây bút. Đây là một cây bút có phần vỏ ngoài vô cùng đặc biệt. Chỉ cần gạt phần nút đầu viết, phần thân của nó sẽ chuyển từ thẳng sang hình dạng thiết kế này đây. Và khi gạt nút trở lại, bút sẽ về hình dáng ban đầu, khá là vi diệu đấy. Con cá vẫn có thể bơi. Một con cá đã được phát hiện vẫn đang bơi tung tăng dưới nước, mặc dù phần đầu của nó đã bị mất gần hết. Có lẽ đây là kết quả khi nó bị tấn công bởi một con cá khác. Nhưng sống được thế này thì chắc ông bà nó cũng đã gánh còng lưng. Rộp nước ở chân. Không cần phải diễn tả, chỉ cần nhìn phần rộp nước ở đôi chân này, mình cũng đã thấy đau giùm rồi. Không hiểu kiểu gì mà nó có thể rộp lên to như thế. Nhìn cứ như thể họ đang mang một trái bóng nước trên chân vậy. Siêu xe. Sự tích hợp đẳng cấp này là một sự lựa chọn hoàn hảo cho những người thích du lịch và tiệc nướng ngoài trời. Với thiết kế phần đuôi như một bàn tiệc nướng, mọi người có thể đánh con xe này đến bất cứ đâu, rồi kéo nó ra và cùng bạn bè là một buổi tiệc nướng BBQ cực kỳ thú vị. Oh my goodness. You built this? Insane. Đưa con bò đến bác sĩ. Ở Thụy Sĩ, trên những đỉnh núi và cao nguyên, họ có rất ít những trạm thú y trong vùng. Thế nên mỗi lần gia súc đổ bệnh, họ lại dùng trực thăng để đưa chúng đến bác sĩ. Tuy nhiên thay vì vào khoang ngồi, thì những gia súc như bò lại được trải nghiệm cảm giác bay trong không trung khi được cột dây và treo toàn ten bên dưới. Không biết chúng có sợ độ cao không nhỉ? Mặt nạ. Phải chăng đây là thuộc dịch dung trong các bộ phim cổ trang thường nói đến? Chỉ cần đeo chiếc mặt nạ này vào, bạn sẽ như đang đối đầu với một người khác, bởi nó được thiết kế vô cùng tỉ mỉ đến từng chi tiết, khiến người ngoài khó mà nhận ra là bạn đang cải trang.
Vẽ tranh bằng cây organ. Vẽ tranh bằng cỏ đã xưa, nay phải vẽ bằng đàn piano mới ngầu. Hiển thị trên bảng phối điện tử. Những nốt nhạc mà anh chàng classic này đánh đã tạo ra những hình ảnh đơn giản nhưng cực kỳ thú vị. Phải là một người hiểu rất rõ về độ cao thấp của các nốt nhạc mới có thể tạo nên bức tranh này. Cạo đầu. Nhiều người có lẽ sẽ giận mình khi cho rằng người thợ này cạo phạm vào da đầu của khách. Tuy nhiên không phải thế. Nó thực chất chỉ là một lớp gel đặc. Không biết công dụng của nó là gì, có thể giúp đầu bóng loáng hơn chăng? Đưa tay vào nham thạch. Ai cũng biết nham thạch là một thứ có thể phá hủy mọi thứ bằng sức nóng của nó. Thế nhưng người đàn ông này lại dám đụng vào dòng nham thạch đang chảy kia. Điều kỳ lạ là dường như ông ta chẳng bị hề hấn gì và không thấy nóng khi thực hiện nó. Rùa cao cổ. Hươu cao cổ thì nghe rồi, còn rùa cao cổ thì có lẽ bạn chưa nghe bao giờ. Những con rùa này có phần cổ rất dài, như thể mấy bà hàng xóm hay rướn cổ đi hóng drama. Chưa kể đôi mắt của nó trông còn khá buồn cười. Không biết khi gặp kẻ thù, nó có thể rút đầu vào hết không? Làm móng. Câu chuyện làm móng của chị em thì có vô vàn câu chuyện để nói mọi người ạ. Thay vì đính lên móng những chiếc trăm hình thù con vật, một số chị em lại thích xài hàng reel, tạo lỗ và cho hãy những con vật như kiến vào trong. Quan trọng là nó vẫn còn sống và hoạt động được. Thậm chí là những con lớn hơn như cá cũng được chị em cho lên cùng bàn tay của mình. Robot đỗ xanh. Có thể chúng ta ghét Trung Quốc, nhưng thú thật họ có những phát minh đi trước thời đại, vượt xa suy nghĩ của chúng ta. Trong khi một số nước đã có những trạm xăng tự động, người mua sẽ đổ thay vì có nhân viên, thì tại Trung Quốc họ đã thiết kế luôn những con robot giúp bạn làm điều này. Những con robot sẽ được cài đặt và đổ xăng theo yêu cầu của bạn chỉ qua vài thao tác. Và đã có rất nhiều trạm xăng kiểu này được lắp ráp. Chiếc bàn thần thánh. Để bình thường thì đây là một bàn ăn khá thoải mái, nhưng khi lật mặt bàn lên, bạn sẽ có ngay bàn pizza ngay trong căn phòng. Thậm chí là một bàn bóng bàn cho bạn giải trí. Đưa xe ra khỏi bãi đổ. Nếu khi bạn lấy xe nhưng trước mặt và đằng sau của bạn có hai chiếc xe đậu quá sát, thì bạn sẽ giải quyết thế nào? Còn đây là cách của anh chàng này. Chỉ sau vài lần drip bánh, anh chàng đã nhanh chóng đưa chiếc xe của mình ra trước con mắt kinh ngạc của nhiều người. Video chống chỉ định làm theo nhé. Không thì xe không thấy ra, mà còn tốn mớ tiền đền xe cho người ta đấy. Cây thông thần kỳ. Có bạn nào là Gen Z biết đến món đồ chơi này không? Thế hệ 8X 9X có lẽ đã quá quen thuộc rồi. Với một cây thông bằng giấy, chỉ cần đổ vào một loại dung dịch đặc biệt và trong thời gian ngắn, cây thông của bạn sẽ trổ hoa. Và nếu biết cách, bạn có thể tạo ra nhiều màu sắc cho cây thông của mình đấy. Nuôi đại bàng con. Một tổ chức cứu trợ đại bàng ở Philippines đã có cách chăm sóc những chú đại bàng con cực kỳ thú vị. Thay vì đút bình thường, họ sẽ hóa thân thành các đại bàng mẹ, đút thức ăn bằng cách đưa qua phòng mọ của bộ đồ, thể hiện như hình thức chim mẹ mớ mồi cho con. Có lẽ điều này sẽ khiến đại bàng con thân thuộc và giữ lại được bản tính của mình. Máy làm bánh.
Không cần quá nhiều công nhân làm gì, chỉ cần chiếc máy này chưa đến 1 phút, một người có thể cắt và nặn tròn hết một khối bột lớn mà không cần tốn sức. Cứ như thế này thì có lẽ tỷ lệ thất nghiệp ngày càng tăng đây. Đây là giống cá gì? Theo bạn đây là giống cá gì? Chia sẻ cho mọi người biết nhé. Nó có vẻ ngoài vô cùng thoát tục, với lớp vảy trắng và phần vây đong đưa trong nước. Nó như một tiên ong đang hóa thân thành cá. Quang hợp. Không biết có phải người đàn ông này cho rằng thế giới đang bị ô nhiễm quá không? Mà khi ra đường, ông ta đã đội luôn lên đầu một chiếc chậu cây được thiết kế đặc biệt. Như thế những loài cây này sẽ quang hợp và cho ông ta thứ không khí trong lành nhất khi đang đứng giữa bầu không khí ô nhiễm. Búp bê. Ai có thể nói cho tôi biết tại sao người ta lại làm ra con búp bê này không? Thay vì những con búp bê đáng yêu mà đứa trẻ nào cũng thích, thì con búp bê này lại có bề ngoài như một đứa trẻ bị dị tật bẩm sinh. Nó thật đến nỗi nếu không nói, có lẽ bạn sẽ nghĩ đây là một đứa trẻ đáng thương. Thật đúng là hết chuyện để làm mà. Bạn nghĩ gì về những điều quái dị này? Chia sẻ cho mọi người biết nhé. Đừng quên đăng ký và theo dõi kênh để đón xem nhiều thông tin thú vị khác. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.